control vessel for landing again. Thưa quý khách, máy bay của chúng ta chuẩn bị hạ cánh. Một lần nữa, quý khách vui lòng kiểm tra và cài chặt dây an toàn. Quý khách lưu ý không lấy áo phao ra khỏi vị trí khi không có thông báo của tiếp viên. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we will be landing in a few minutes. Once again, please check that your seatbelt is firmly fastened. Please be informed that passengers are not to remove the life vest from its location unless instructed by cabin crew. Thank you. Khách máy bay vừa hạ cánh xuống sân bay quốc tế Phú Quốc. Giờ địa phương bây giờ là 16 giờ 10 phút với nhiệt độ bên ngoài vào khoảng 30 độ C. Vì sự an toàn, quý khách vui lòng vẫn ngồi yên tại chỗ, cài dây an toàn cho đến khi máy bay dừng lại hẳn và đèn hiệu cài dây an toàn được tắt. Một lần nữa, quý khách lưu ý không sử dụng điện thoại và các thiết bị điện tử cho đến khi rời khỏi máy bay. Quý khách cẩn thận khi mở ngăn hành lý phía trên và đừng quên gì trước khi rời khỏi máy bay. Một lần nữa, thay mặt hãng hàng không Vietjet, cơ trưởng cơ phó cùng toàn thể phi hành đoàn xin được chúc quý khách cùng gia đình một mùa Giáng sinh an lành và năm mới hạnh phúc. Thay mặt hãng hàng không Vietjet, chúng tôi rất hân hạnh được phục vụ quý khách và mong rằng sẽ gặp lại quý khách trên các chuyến bay tới. Nếu quý khách cần sự trợ giúp, xin vui lòng liên hệ nhân viên mặt đất tại sân bay để cập nhật thông tin về lịch bay, điểm đến, các chương trình khuyến mãi. Quý khách vui lòng truy cập vào trang web www.vietjetair.com hoặc số điện thoại đặt giữ chỗ 1900 1886. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý khách trên các chuyến bay của Vietjet. Ladies and gentlemen, welcome to Phú Quốc International Airport. The local time now is 10 minutes past 4 p.m. The outside temperature is around 30 degrees Celsius. For your safety, please remember to keep the seatbelt fastened until the aircraft has completely stopped and the fasten seatbelts have been turned off, and ensure all mobile phones are still off. Do take care when opening the overhead lockers. Before leaving the aircraft, please ensure that you have all your belongings with you. Once again, on behalf of Vietjet, we wish you a Merry Christmas and Happy New Year. On behalf of Vietjet, we would like to thank you for traveling with us today, and we look forward to seeing you aboard again soon. If you need any assistance about arrival, please contact our ground staff. For more information about schedule, destination,
later motion, booking and purchasing ticket. Kindly visit our website at www.vjl.com or contact Uninspired call center at 19001886. Thank you and goodbye. Ngoài kia nắng kìa, ngoài kia nắng vẫn đâu. Tưng bừng chào đón hành khách thứ 100 triệu và mùa lễ hội lớn nhất trong năm. Vietjet khuyến mãi hàng triệu vé chỉ từ 0 đồng từ 12 giờ đến 14 giờ mỗi ngày tại ứng dụng điện thoại Vietjet Air và website www.vietjetair.com. Khách hàng mua vé và bay Vietjet từ nay đến 16 tháng 1 năm 2020 đăng ký tham gia rút thăm tại flyforlove.vietjetair.com. Phần thưởng bao gồm vé máy bay, cơ hội 6 tháng bay miễn phí khắp châu Á và đặc biệt là mô hình máy bay 1 kg vàng. Nhanh tay đặt vé để bay là đi ngay và nhận khuyến mãi mỗi ngày cùng Vietjet. Hello, beloved passengers. To celebrate the 100 million passengers and the biggest holiday of the year, Vietjet offers millions of promotional tickets priced only from $0. Promotional tickets are available from 12 p.m. to 2 p.m. every day on mobile app Vietjet Air and website www.vietjetair.com. Passengers who book and fly with Vietjet from now to January 16, 2020 can register lucky draw at flyforlove.vietjetair.com. The prizes include flight ticket vouchers, 6 months of free flights around Asia, and especially a 1 kilogram golden aircraft model. Book now to enjoy flying and get daily promotions with Vietjet. Category 7 flight crew take distance.